Kính thưa quý vị, hôm nay công ty Luraco nhận được 3 cái thùng hàng từ một người khách hàng. Thì được biết là những cái jet này cũng còn trong thời kỳ warranty và có cái còn rất là mới. Thì chúng tôi mở ra và rất là ngạc nhiên là thưa quý vị, nó cũng là hỗn hợp. Cái thì là no work, cái thì no turn, cái thì noise. Nhưng mà một điều chúng tôi ngạc nhiên là quý vị đã dùng quá nhiều cái silicon, nhiều đến nỗi mà thưa quý vị, chúng tôi thấy rằng là không tưởng tượng được là cái silicon mà nó quá nhiều. Thì chúng tôi thử mở một cái đó, thì thưa quý vị thấy đây là cái này đề là no work. Thì trong này silicon mà thưa quý vị nó chảy vào trong mấy cái lỗ của cái housing đó, nó chảy vào trong và nó dính và nó lock cái nam châm bên trong này lại. Thành ra là cái motor nó bị nóng thì bắt đầu nó cháy. Nó bị, ví dụ quý vị cứ giữ cái thằng này hoài đó, một thời gian nó nóng quá chịu không nổi là nó sẽ ảnh hưởng đến cái motor của bên trong. Và thưa quý vị, quá nhiều đi, cái này là quá nhiều rồi á. Thì cái này no turn cũng vậy. Tôi bảo đảm với quý vị, nếu chúng tôi mở cái này ra thì chắc chắn là cái silicon nó cũng chảy vô trong và nó lock cái nam châm bên trong lại. Rồi còn một trường hợp nữa là cái này thì đề là noise á, thì khi chúng tôi nhìn vào bên trong, nhìn qua những cái khe này á, thì chúng tôi thấy là cái silicon á, nó dính vô trong cái nam châm bên trong, nó dính vô trong cái miếng nam châm này. Đây, tôi thấy có một miếng là thưa quý vị, nếu mà quý vị xa mà nhìn không thấy đâu, nhưng mà cầm cái này chúng tôi thấy đây là nó đeo đây một cái miếng silicon, nó đeo vào đây. Thì khi nó chảy á, nó đánh nó cái nó kêu nó tạo ra cái tiếng ồn đó thưa quý vị, tiếng nói đó. Đó, nó vẫn còn nằm ở đây. Chúng tôi chụp hình để cho quý vị xem thì nó ok, nhưng mà khi mà nhìn vào đây thì quý vị không thấy. Đó, thì cái này đây là noise nó tạo ra cái tiếng nói. Nếu mà chúng tôi mở cái này ra và lấy cái miếng silicon mà nó dính, nó đeo một bên này ra đó, thì nó không còn cà xung quanh cái thành của cái housing và nó không kêu nữa. Mà một điều mà chúng tôi nói rất là nhiều lần, thưa quý vị, rất là nhiều lần qua nhiều cái video mà how to install cái Luraco MagnaJet á, Luraco Jet nói chung và MagnaJet nói riêng, thì chúng tôi đã nói với quý vị là chúng tôi biết là cái bồn á là nhiều khi nó không được bằng phẳng, vì nó là nó làm bằng fiberglass hoặc là bằng glass, thì nó có cái đồ nghiêng một chút xíu hoặc là đồ trên ven một chút xíu, chứ không bao giờ là nó là một cái mặt phẳng mà tối ưu được. Do đó chúng tôi chế cái gasket á, thì bên trong cái gasket này chúng tôi đã bỏ vào những cái g đó thưa quý vị, mấy cái rít á, đây, nó rất là mỏng trong này và độ khoảng là 1 ly. Để làm gì? Để nó compensate cái độ phẳng mà cái mặt phẳng của cái bồn của quý vị. Do đó khi á, mà quý vị không cần bỏ nhiều silicon, mà thực ra ở Luraco chúng tôi gắn vào trong bồn mini spa đó, chúng tôi không cần silicon nữa. Thưa quý vị, chỉ cần là vặn cái ốc vô là ok, mà cũng không cần vặn nó quá ư là nó đến nỗi nó cháy hoặc là nó gãy luôn cả cái ốc này, cũng không cần thiết phải như vậy. Đó, mà nếu mà quý vị muốn kỹ nữa đó, thì quý vị cái bên này quý vị chỉ cho một cái đường silicon nhỏ mà mỏng thôi, mỏng nằm ép thêm cái này chút xíu thôi, để mà chỗ nào mà nó bị cái bồn nó gồ ghề, nó lõm quá đó, thì nó chảy vô trong này thôi. Chứ thực ra chúng ta không có cần phải là silicon mà nó tắm nguyên cả cái jet này luôn, nó chảy vô chảy ra, nó làm là cái jet này là cover bởi silicon. Thì đâu có, thưa quý vị, đó đâu có design, ai design như vậy. Trước đây đó có một vài cái company mà người ta chế, thì người ta làm cái washer này bằng một cái đường tròn, giống như là thưa quý vị bằng một nửa chiếc đũa đó, bằng cái cọng bún bò Huế đó, nó tròn mà nó chảy vòng tròn như vậy, thì cái đó quý vị phải bỏ nhiều silicon. Đó, vì sao? Vì nó thứ nhất là nó nhỏ, thứ hai là nó tròn như vậy, thành ra nó không có cover được những cái lồi lõm của cái bồn. Nhưng mà cái gasket của Luraco chúng tôi chế là nó bằng cái mặt bằng này á, bên này bằng phẳng thì nó ép vô cái mặt phẳng của cái housing, còn cái mặt kia đó chúng tôi là ép những cái đường viền đó thưa quý vị. Thì nó khi mà vặn vô thì nó sẽ cover được những cái chỗ mà lồi lõm của bồn đó. Đó là quý vị yên tâm khi mà dùng cái jet của Luraco. Thứ nhất, không cần phải nhiều silicon như thế này. Nếu mà quý vị sờ quá đó, mà hồi hộp á, sờ không tin tưởng được, mà coi như là sờ nó cứ lích á, thì quý vị bỏ thêm một chút trên cái g này thôi. Thứ hai, vặn á, thì dùng tay vặn chứ không có dùng máy, mà không phải vặn đến nỗi mà nó cháy, nó gãy con ốc luôn. Thưa quý vị, nhẹ nhàng thôi, test nước mà thấy ok là nó không bao giờ nó ra được hết trơn á. Xin cảm ơn quý vị.